Xin chào tất cả các bạn, cuối cùng mình cũng đã hoàn thành chuyến đi tới tất cả các quốc gia ở khu vực Thái Bình Dương. Trước hết phải thở phào một cách nhẹ nhõm, tại vì đây khả năng là chuyến đi stress nhất, là mình lo lắng nhất và mất nhiều thời gian để chuẩn bị nhất từ trước tới giờ. Và cụ thể như nào bây giờ chúng mình sẽ kể cho bạn nghe ngay. Và nếu các bạn theo dõi kênh lại trên trước rồi thì các bạn sẽ thấy là mình cũng đã tới rất nhiều quốc gia, và mỗi chuyến đi đó đều được đồng hành bởi những mối lo ngại khác nhau. Tuy nhiên, chuyến đi tới khu vực Thái Bình Dương lần này thì mình có một nỗi lo nói chung là khá đặc biệt, một nỗi lo hoàn toàn khác so với tất cả những nỗi lo mà mình đã có từ trước đến giờ trong các chuyến đi khác. Thông thường các bạn có thể lo về tình hình an ninh, lo về bị trộm cắp, lo về các quốc gia mà ví dụ có khủng bố, chiến tranh, tất cả những nỗi lo rất là dễ hiểu. Tuy nhiên khi tới khu vực Thái Bình Dương này thì mình có một nỗi lo hoàn toàn khác, cũng không hẳn là mới nhưng hoàn toàn khác, và đây là cái nỗi lo rất là lớn. Đó là nỗi lo sợ các hãng hàng không hủy chuyến bay, tức là nỗi lo bị lỡ chuyến bay. Vì sao lại lo như vậy? Đơn giản là vì các bạn biết là các quốc gia khu vực Thái Bình Dương là các quốc đảo rất là hẻo lánh, rất là khó khăn có thể tới được, mà các chuyến bay tới đó thì rất là ít, rất là hiếm có, và giá cả lại cực kỳ là đắt đỏ. Thế nên trước khi mà bước vào cuộc hành trình tới các quốc gia khu vực Thái Bình Dương ấy, thì lại Ngơi Chân không còn cách nào khác là phải lên kế hoạch một cách cực kỳ kỹ lưỡng. Và nếu mà lên kế hoạch kỹ lưỡng thì điều đó đồng hành với việc là phải đặt tất cả các chuyến bay cho mình từ đầu đến cuối. Điều này là có hai lý do, tức là việc mình đặt chuyến bay trước là có hai lý do. Đó là các chuyến bay tới các quốc đảo này rất là hiếm và rất là đắt. Nếu mà các bạn không đặt ngay ấy, thì khả năng là các bạn không còn chỗ. Và hơn thế nữa là giá sẽ cao gấp vài lần nếu các bạn đặt muộn. Để chứng minh cho các bạn biết cái giá cả nó đắt như thế nào, bây giờ mình sẽ cho các bạn xem một vài cái ticket, mà cái vé máy bay của mình. Có thể nói đây là cái chuyến bay, một chuyến đi mà muốn nhiều tiền nhất của lại Ngơi Chân. Rất là đắt đỏ, rất là tốn kém, chuyến đi vô cùng tốn kém. Ví dụ đây, ví dụ chuyến đi này là bay từ Nadi ở Fiji sang thủ đô của Kiribati. Giờ bay chỉ là 3 giờ 5 phút của hãng Fiji Airways. Cho các bạn xem giá cả của chuyến bay 3 tiếng này. Một chiều giá là 783 euro. Có nghĩa là khoảng tầm chắc khoảng tầm 20 triệu, tầm đó. Và hai chuyến đi này chẳng hạn, đây là chuyến bay từ thành phố Brisbane của Úc tới Funafuti, là thủ đô của Tuvalu. Giá vé một chiều là 21 triệu đồng Việt Nam các bạn ạ. Hai chuyến đi này chẳng hạn, đây là chuyến đi từ Palau tới quần đảo Marshall của hãng United. Các bạn có biết giá là bao nhiêu không? Giá là 1.072 euro, tức là khoảng tầm 26-27 triệu. Sở dĩ giá vé máy bay đắt như vậy là chỉ có một hai hãng không vận hành cái chuyến tuyến này, do vậy mà họ có thể đòi giá bao nhiêu tùy thích, giá vô cùng cao. Sở dĩ mình lo lắng, phải nói chính xác là phải sợ hãi như vậy, là vì nếu mà các bạn mà bị cancel một chuyến bay ấy, thì nó sẽ kéo theo phản ứng dây chuyền,
và các bạn sẽ hỏng hết toàn bộ hành trình. Tất cả các chuyến bay, các chặng đi đằng sau đó sẽ bị hỏng hết. Do vậy mà có thể nói đó là chuyến đi vô cùng đáng sợ theo một cách hoàn toàn mới. Lần đầu tiên người Trân được thưởng thức một cách trọn vẹn cái sự lo lắng, cái sự sợ hãi theo một cái phương pháp, theo một kiểu cách hoàn toàn mới như vậy. Do vậy mà đã phải lên kế hoạch một cách rất là tỉ mỉ, kỹ lưỡng, từng chặng đi một. Bao nhiêu giấy mực phải ghi lại tất cả các chặng đi, rồi là hành trình như thế nào để mua vé máy bay, để đặt khách sạn, để tính toán. Giá máy bay vô cùng đắt đỏ. Thôi bây giờ chúng ta không nói về cái đắt đỏ nữa. Cái mình có được là những trải nghiệm, và đó là cái điều vô giá. Mình không phàn nàn về điều đó nhiều lắm. Và cũng phải nói thêm, ở đây là cái việc mà Lại Chân ít khi làm. Tức là đặt tất cả các chuyến bay trước khi hành trình, trước khi làm. Tại vì là mình theo chủ nghĩa là thích linh động, mà bao giờ có khi đặt các chuyến bay 2-3 ngày trước khi khởi hành thôi. Chứ lần này thì đúng là mình không còn sự lựa chọn nào khác là phải đặt như vậy. Tại vì là nếu mà không ấy thì các bạn sẽ gặp phải rủi ro rất lớn là không thể di chuyển, hoặc bị tắc, hoặc là bị tắc ở một quốc đảo nào đó hoang vắng, xa xôi, hiểm trở giữa khu Thái Bình Dương, thì các bạn không còn đường về thì rất là vất vả, rất là khó khăn. Thế nên đó là điều mình phải làm. Và đây là một tập tất cả các boarding pass, các vé, các thẻ máy bay mà mình đã thu thập lại từ chuyến đi vừa rồi. Tổng cộng là khoảng tầm 20 cái boarding pass, cái vé đi máy bay, thẻ máy bay của nhiều hãng khác nhau. Mình không nhớ chính xác là bao nhiêu hãng, nhưng mà rất nhiều hãng. Chung là bay lượn, bay lên bay xuống rất là nhiều. Mình không nhớ là cụ thể là con số là bao nhiêu nữa, nhưng mà đại khái là rất là nhiều. Và để di chuyển tới các quốc gia này thì các bạn không có sự lựa chọn nào khác là phải bay. Tại vì là mặc dù các quốc đảo này nằm ở giữa khu vực Thái Bình Dương, có khi có nhiều nước cũng nằm cách xa nhau không nhiều lắm. Tuy nhiên họ không có kết nối với nhau bằng các phương tiện giao thông khác, ví dụ như thuyền chẳng hạn. Chỉ có cách duy nhất là bay thôi. Và hãng hàng không là mình lo lắng nhất trong chuyến đi này, đó là hãng Nauru Airlines. Là quốc gia các bạn chắc đã xem video của mình, là một quốc gia cực kỳ nhỏ, nằm biệt lập, tách khỏi thế giới bên ngoài giữa khu vực Thái Bình Dương. Hãng không này theo thống kê thì có tới 60% của chuyến bay của hãng này là bị cancel, tức là bị hủy chuyến. Và một tuần ấy, cái hãng này họ chỉ bay một lần từ chỗ này đến chỗ khác thôi. Do vậy nếu mà họ cancel chẳng hạn ấy, thì là các bạn phải chờ một tuần. Nếu mà may mắn ấy, thì mới có thể bay tiếp. Và việc các hãng không hủy các chuyến bay của mình ấy, thì có rất nhiều lý do. Thứ nhất là lý do kỹ thuật. Lý do kỹ thuật là nếu mà họ bị thiếu hoặc bị hỏng một cái bộ phận nào đó chẳng hạn, trên máy bay chẳng hạn ấy, thì họ phải chờ, họ phải đặt từ một nước nào khác mang tới và mất rất nhiều thời gian. Thế nên mới dẫn đến chuyện là các chuyến bay nếu mà bị hủy thì hủy lâu như vậy. Ngoài ra lý do thứ hai nữa đó là về mặt thời tiết ở khu vực Thái Bình Dương này có thể thay đổi một cách bất ngờ, có thể bị dông, bị bão và khiến các chuyến bay phải ngừng trệ. Thế nên là cũng là một trong lý do mà rất có thể khả năng xảy ra khiến bạn không thể bay được. Và cái lý do thứ ba nữa là mình cũng nghe rất được nhiều từ những người đi trước, đó là đơn giản nếu các hãng không họ không đủ khách chẳng hạn ấy, thì họ cũng cancel cái chuyến bay của mình. Về mặt kinh tế thì cũng là một điều dễ hiểu đối với các hãng hàng không. Tuy nhiên còn nếu các bạn là khách hàng thì đương nhiên là nếu mà xảy ra điều đó thì các bạn sẽ rơi vào tình trạng giờ khóc giờ cười, rất là vất vả, rất là mệt. Và các bạn biết không, rất là may là ơn trời là tất cả mọi cái đều diễn ra khá là suôn sẻ. Hầu hết tất cả các chuyến bay đều diễn ra đúng lịch. Có một vài chuyến bay chậm trễ một vài tiếng đồng hồ thì không đáng bao nhiêu cả.
Chỉ có một chuyến bay duy nhất là mình bị hủy, đó là chuyến bay đầu tiên từ Hải Phòng đi thành phố Hồ Chí Minh. Các cụ nói không sai, đúng là vạn sự khởi đầu nan. Đó chuyến bay duy nhất bị hủy, mà rất may là mọi việc cũng đã trôi chảy và mình tiếp tục hành trình của mình. Và đó là lý do tại sao mà cái chuyến đi này là mình đau đầu, mất thời gian và tốn kém nhất. Rất mất thời gian lên kế hoạch cho chuyến đi này. Mình dành phải vài tháng trước khi thực sự lên đường để lên kế hoạch tỉ mỉ, cụ thể cho từng chặng đi một, từng nơi đến một cách kỹ lưỡng. Thậm chí khi đi rồi mình vẫn phải xem xét, phải theo dõi và phải lên kế hoạch xem phải đi như thế nào, xem cái gì, nhìn cái gì và làm những cái gì. Một chuyến đi tốn không biết bao nhiêu neuron thần kinh và cực kỳ là vất vả, cực kỳ là mệt mỏi. Và hơn thế nữa ấy, đối với mình ấy, cảm nhận đấy, chuyến đi này, trước khi đi mình cảm nhận chuyến này là một trong chuyến đi tới một cái vùng mà không thấy là thú vị cho lắm, phải thú thật thực lòng như vậy. Thứ nhất là vì những khó khăn trước mắt đang chuẩn bị dồn dập khiến mình phải đối phó. Cái thứ hai nữa là các quốc gia khu vực Thái Bình Dương này, trước khi đi mình theo cảm nhận là thứ nhất khó tới và không có nhiều điểm tham quan. Nhưng mọi việc đã thay đổi sau khi mình kết thúc chuyến đi này. Đây thực sự là một nơi rất là đáng tới, và thực sự là mình có một khoảng thời gian rất là ấn tượng, rất là đáng nhớ ở khu vực này. Có rất nhiều trải nghiệm đáng nhớ mà các bạn đã theo dõi trên video. Và sau khi kết thúc chuyến đi này thì mình không chỉ thở phào nhẹ nhõm mà còn cảm thấy là mình vừa kết thúc, mình vừa đạt được một cái thành công, một cái chiến công nào đó dành riêng cho mình. Tại vì là những cái chông gai, những khó khăn, những cái trở ngại mình đã vượt qua trên cái chặng đường đó làm mình rất là nhẹ nhõm và cũng có gì đó rất là tự hào. Và những trải nghiệm có được cũng là những trải nghiệm mà có một không hai, vô cùng đáng nhớ các bạn ạ. Cái cảm giác được lênh đênh, được tới một cái vùng xa xôi hẻo lánh, có thể nói là nằm cách biệt lập với thế giới bên ngoài, nằm chênh vênh và chơi vơi giữa khu vực Thái Bình Dương, giữa biển khơi bao la. Cảm giác đó không thể tả được bằng lời, rất là đáng nhớ. Và những cảm giác đó, những cái trải nghiệm đó mình đã ghi lại thông qua những video các bạn đã theo dõi trong thời gian vừa rồi. Và các quốc gia mình đã tới trong chuyến đi vừa rồi, đó là các quốc gia còn lại trong khu vực châu Đại Dương ấy, thì có 14 quốc gia. Mình đã đi được 6 nước trước đó. Chuyến đi vừa rồi mình đi 8 nước còn lại. Đó là quần đảo Solomon. Sau đó từ quần đảo Solomon mình bay tới Tuvalu, xong đến Kiribati rồi tới Nauru, xong rồi tới Papua New Guinea là 5. Từ Papua New Guinea mình bay sang đất nước tên là Palau, và từ Palau mình sang nước Micronesia, và tên đầy đủ là Liên bang Micronesia. Và nước cuối cùng trong hành trình mình tới thăm đó là quần đảo Marshall. Một chuyến đi vô cùng đáng nhớ. Và trên một trong những chuyến bay đó thì mình đã vô tình gặp hai anh bạn người Nghệ An là thủy thủ đánh thuyền đi đánh cá cho Đài Loan. Trên chuyến bay từ Palau sang Micronesia, đây là hai anh bạn này. Và khi nhập cảnh thì mình đã giúp hai anh bạn này điền một số giấy tờ, và đó là hai người Việt duy nhất mình gặp được trong cái hành trình tới khu vực Thái Bình Dương trong cái chuyến đi đó. Không biết hai anh bạn này là bây giờ đang lênh đênh ở đâu. Và như vậy là lại người chân đã hoàn thành toàn bộ các quốc gia ở khu vực Thái Bình Dương, một khu vực vô cùng khó nhằn. Và bằng việc hoàn thành tất cả các quốc gia ở khu vực Thái Bình Dương thì con số các quốc gia mà lại người chân đã đặt chân tới là 188 nước. Và như vậy là chỉ còn 7 nước nữa thôi. 7 nước có thể đếm với đầu ngón tay. 7 nước nữa thôi là mình hoàn thành cái gọi là cái nhiệm vụ của cá nhân mình. Nhiệm vụ
cả đời, nhiệm vụ thiêng liêng là hoàn thành 195 quốc gia là thành viên của Liên Hợp Quốc, 7 quốc gia nữa. Nói chung là trước mắt lại cái chân là một khoảng thời gian vô cùng hồi hộp và cũng hứa hẹn và chờ đợi rất nhiều kịch tính. Tại vì mình biết là chuyến đi hành trình của mình vẫn chưa dừng lại ở đó, vẫn chưa kết thúc và vẫn còn phải nỗ lực rất nhiều, và mong các bạn tiếp tục đồng hành cùng lại người chân trong hành trình tới thăm 7 quốc gia còn lại. Và thú thật với các bạn là sau khi kết thúc chuyến đi này thì mình đã có ý định làm một video về những nơi mà mình ít thích tới nhất. Và khu vực Thái Bình Dương này chắc hẳn là một trong những nơi mà mình không thích tới nhất. Tuy nhiên, cũng sau chuyến đi này, khả năng rất cao là mình sẽ thay đổi suy nghĩ và ý định đó. Tại vì là chưa về nhưng mà đã rất nhớ và lưu luyến vùng đất này. Cái cuộc phiêu lưu, những cái sự khó khăn vất vả của chuyến đi này cũng là một cái trải nghiệm và cũng là một cái điều mà làm cho chuyến đi này thật đáng nhớ và làm cho vùng đất này thật khó quên các bạn ạ. Quả thật là nghịch lý. Chuyến đi này dài ngày, khó khăn, vất vả, đầy lo âu, đầy lo lắng như vậy. Thế mà khi chuẩn bị rời khu vực này, mình lại thấy rất là lưu luyến. Có chút gì đó đã nhớ rồi. Thật buồn cười. Và từ sân bay ở Palau này, mình sẽ rời khỏi khu vực Thái Bình Dương để về với Việt Nam thân yêu của chúng ta. Chuyến bay mình sẽ bắt sẽ là chuyến bay từ Palau tới Đài Bắc của Đài Loan. Sau đó từ Đài Loan sẽ bay về Việt Nam. Và bên trong này là sân bay, sảnh check-in của sân bay ở Palau. Như bạn thấy thì ở đây có rất nhiều người Đài Loan hoặc người Trung Quốc tới đây du lịch. Có chút gì đó rất là lưu luyến. Nhưng mà bây giờ đến lúc về Việt Nam thôi. Tạm biệt khu vực Thái Bình Dương, tạm biệt Palau. Và cảm ơn các bạn đã lắng nghe tâm sự của lại người chân về chuyến đi, có thể nói là chuyến đi bão táp nhất, đầy lo lắng nhất, đầy lo âu nhất tới khu vực Thái Bình Dương vừa rồi. Và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.